Từ khi loài người hướng mắt lên bầu trời đêm, chúng ta đã tự hỏi một câu hỏi sâu sắc nhất. Chúng ta có cô đơn không? Chúng ta đã gửi tàu thăm dò đến những hành tinh xa xôi, lắng nghe tín hiệu từ các ngôi sao và nhìn qua những kính viễn vọng mạnh mẽ. Tất cả chỉ với hy vọng tìm thấy một câu trả lời. Nhưng chính xác thì chúng ta đang tìm kiếm cái gì? Khi nói về việc tìm thấy sự sống ngoài hành tinh, chúng ta không chỉ tìm những người ngoài hành tinh nhỏ bé màu xanh lá. Chúng ta đang tìm kiếm nền tảng của sự sống. Và trên trái đất, nền tảng này được xây dựng trên một nguyên tố duy nhất, khiêm tốn. Đây là một câu chuyện về hóa học. Đó là một hành trình xuống cấp độ nguyên tử để hiểu tại sao mọi sự sống đã biết, mọi loài thực vật, mọi loài động vật, mọi vi khuẩn đều gắn liền một cách chặt chẽ với nguyên tố carbon. Nhưng đó có phải là một quy tắc của vũ trụ, hay chỉ là một sự trùng hợp may mắn cho hành tinh của chúng ta? Có thể sự sống tồn tại mà không cần carbon không? Và nếu có, nó có thể trông như thế nào? Đây là một câu hỏi cơ bản trong ngành astrobiolo, và câu trả lời có thể kỳ lạ hơn bạn tưởng tượng. Lý do đầu tiên và quan trọng nhất là tính linh hoạt vô song của carbon trong liên kết. Một nguyên tử carbon có 4 electron hóa trị, có nghĩa là nó có thể tạo thành 4 liên kết cộng hóa trị vô cùng mạnh mẽ và ổn định. Điều này nghe có vẻ là một chi tiết đơn giản, nhưng đó là chìa khóa của mọi thứ. Hãy tưởng tượng một nguyên tử carbon giống như có 4 bàn tay, sẵn sàng liên kết với nhiều loại nguyên tử khác, bao gồm cả các nguyên tử carbon khác. Tính linh hoạt này cho phép nó tạo thành không chỉ liên kết đơn, mà còn cả liên kết đôi và thậm chí là liên kết ba. Khả năng tạo ra các loại liên kết khác nhau này là điều cho phép carbon hoạt động như một bộ khung trung tâm cho một loạt các phân tử khổng lồ và đa dạng. Không giống như các nguyên tố khác bị hạn chế trong các lựa chọn liên kết của chúng, carbon là nguyên tố liên kết tối cao, có khả năng xây dựng các cấu trúc phức tạp và tinh vi với khả năng gần như vô hạn. Dựa trên tính linh hoạt của nó, lợi thế lớn thứ hai của carbon là khả năng hình thành các phân tử vô cùng phức tạp và tinh vi. Bằng cách liên kết với chính nó và các nguyên tử khác, carbon có thể tạo ra các chuỗi dài, ổn định và các vòng phức tạp, đóng vai trò là xương sống cho các phân tử quan trọng nhất trong sinh học. Đây là nền tảng của 4 đại phân tử chính của sự sống. Carbon hydrate là các chuỗi carbon dài để lưu trữ năng lượng, trong khi lipid, với cấu trúc carbon phức tạp của chúng, tạo thành màng tế bào và đóng vai trò là một dạng lưu trữ năng lượng khác. Protein, những người thợ của tế bào, là các chuỗi dài của amino acid, mỗi chuỗi được xây dựng trên một xương sống carbon trung tâm. Cuối cùng, các axit nucleic như DNA và RNA, chứa mã di truyền của mọi sự sống, là các polymer phức tạp với một cấu trúc carbon cốt lõi. Về cơ bản, carbon là bộ khung mà mọi sự sống được xây dựng trên đó. Sự phức tạp cần thiết cho một hệ thống sống để lưu trữ thông tin, xúc tác các phản ứng và duy trì một cấu trúc vật lý đơn giản là không thể có được nếu thiếu một nguyên tố có khả năng hình thành những kiến trúc phân tử ba chiều rộng lớn này. Lý do thứ ba là sự cân bằng hoàn hảo giữa tính ổn định và linh hoạt. Các liên kết mà carbon tạo ra thường được mô tả là nằm trong vùng tối ưu. Chúng đủ mạnh để giữ các phân tử phức tạp lại với nhau trong môi trường năng động và chứa đầy nước của một tế bào, để chúng không bị vỡ vụn. Nhưng chúng cũng không quá mạnh đến mức không thể bị phá vỡ và tái tạo. Sự cân bằng này rất quan trọng đối với quá trình trao đổi chất. Bản thân quá trình sống, hấp thụ năng lượng, xây dựng các phân tử mới và phân hủy các phân tử cũ, đòi hỏi các liên kết có thể được điều khiển. Nếu các liên kết quá yếu, tất cả các phân tử của chúng ta sẽ tan rã. Nếu chúng quá mạnh, tất cả các phản ứng sinh học của chúng ta sẽ không thể xảy ra. Các liên kết của carbon là vừa phải, cho phép một loại hóa học vừa bền vững vừa năng động.
Yếu tố then chốt cuối cùng là sự phong phú. Mặc dù các tính chất độc đáo của carbon là lợi thế chính của nó, nhưng nó cũng là một trong những nguyên tố phổ biến và dễ có nhất trong vũ trụ đã biết. Carbon được tạo ra trong lõi của các ngôi sao và là một thành phần chính của các hành tinh và bụi vũ trụ. Nó ở khắp mọi nơi. Việc carbon vừa hoàn hảo về mặt hóa học lại vừa dồi dào trong vũ trụ, có nghĩa là nó đã có sẵn để sự sống tiến hóa ngay từ những giây phút đầu tiên của sự hình thành hành tinh của chúng ta. Tại sao silicon không phải là một thay thế tốt cho carbon? Trước khi đi vào điều đó, nếu bạn đang thích phần tìm hiểu sâu về hóa học của sự sống này, hãy giúp chúng tôi một việc nhỏ và nhấn vào nút thích. Điều đó thực sự giúp chúng tôi rất nhiều. Và nếu bạn cũng tò mò về vũ trụ và tất cả những bí ẩn của nó như chúng tôi, hãy nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ video tiếp theo của chúng tôi. Nguyên tố silicon có cấu hình electron tương tự như carbon. Đó là lý do tại sao nó thường được coi là một thay thế tiềm năng. Tuy nhiên, một cái nhìn kỹ hơn về các tính chất hóa học của nó cho thấy tại sao nó rất khó có thể hỗ trợ sự sống như chúng ta biết. Các nguyên tử silicon lớn hơn các nguyên tử carbon, và sự khác biệt về kích thước này có những hậu quả đáng kể đối với liên kết hóa học. Các liên kết mà silicon tạo ra với các nguyên tử silicon khác yếu hơn và kém ổn định hơn nhiều so với các liên kết của carbon. Sự yếu kém này khiến silicon khó tạo thành các chuỗi dài, phức tạp và các cấu trúc vòng phức tạp, vốn rất cần thiết để xây dựng các phân tử sinh học như protein và DNA. Trong một môi trường có nước, các chuỗi dựa trên silicon này sẽ đơn giản là vỡ vụn. Một sự khác biệt quan trọng giữa hóa học dựa trên carbon và hóa học dựa trên silicon là điều gì xảy ra khi chúng bị oxy hóa. Khi các sinh vật sống trên trái đất chuyển hóa carbon, sản phẩm thải chính là carbon dioxide, một loại khí dễ dàng được thải ra ngoài. Ngược lại, khi silicon bị oxy hóa, nó tạo thành silicon dioxide, là một chất rắn, còn được gọi là cát. Đối với một dạng sống giả định, việc cố gắng bài tiết một chất rắn như cát sẽ cực kỳ không hiệu quả và có khả năng không thể thực hiện được, dẫn đến việc tích tụ liên tục các chất thải làm ngừng quá trình trao đổi chất. Khả năng tạo liên kết đơn, đôi và thậm chí là ba của carbon mang lại cho nó tính linh hoạt để tạo ra một loạt các phân tử với các hình dạng và chức năng khác nhau. Mặt khác, silicon ít có khả năng tạo liên kết đôi hoặc ba hơn nhiều. Khả năng liên kết hạn chế này sẽ hạn chế nghiêm trọng số lượng và độ phức tạp của các phân tử có thể được tạo ra, khiến việc đạt được sự đa dạng cần thiết cho sự sống trở nên khó khăn. Các hợp chất silicon cũng rất dễ phản ứng với nước. Trong một quá trình gọi là thủy phân, các chuỗi dài nguyên tử silicon sẽ bị vỡ vụn khi tiếp xúc với nước. Vì nước lỏng được coi là dung môi có khả năng cao nhất cho sự sống trong vũ trụ. Tính chất này là một trở ngại lớn đối với sự sống dựa trên silicon. Mặc dù vũ trụ có thể chứa vô số khả năng cho sự sống, các tính chất hóa học cơ bản của silicon khiến nó trở thành một ứng cử viên không hoàn hảo để tạo ra các cấu trúc phức tạp, năng động và ổn định cần thiết để duy trì sự sống. Vì vậy, trong khi carbon có thể ngự trị tối cao trong góc vũ trụ của chúng ta, một minh chứng thực sự cho hóa học độc đáo và hoàn hảo của nó, vũ trụ là một nơi rất lớn. Cuộc tìm kiếm sự sống của chúng ta mới chỉ bắt đầu. Và trong khi chúng ta tiếp tục tìm kiếm nước lỏng và dấu hiệu của carbon, một phần nhỏ trong chúng ta hy vọng sẽ tìm thấy một thứ gì đó khác biệt đến mức nó sẽ thách thức mọi khái niệm của chúng ta về ý nghĩa của việc sống. Vậy, bạn nghĩ sao? Liệu sự sống dựa trên silicon có thể tồn tại trên một thế giới với hóa học rất khác không? Hay carbon thực sự là nguyên tố duy nhất có bộ kỹ năng hoàn hảo để tạo ra sự sống? Nếu video này khơi dậy sự tò mò của bạn, vui lòng cân nhắc nhấn nút đăng ký và để lại một lượt thích. Sự ủng hộ của bạn giúp chúng tôi tạo ra nhiều nội dung như thế này hơn.